Cô bé 15 tuổi hàng xóm mang 2.000 tệ đi mua điện thoại di động, rơi vào âm mưu của bọn cho vay nặng lãi. Chưa đầy 2 tháng số tiền phải trả là hơn 100.000 tệ. Võ Tòng nhờ quen với Trương Lục Vĩ nên Long đại ca mới xóa ảnh khóa thân của Bối Bối. Tuy nhiên, điều Võ Tòng không ngờ tới là băng đảng của Long đẹp trai đã lừa Bối Bối vào hộp đêm. Người âm mưu đằng sau là Tần Cối. Em trai, em có mâu thuẫn gì với người của Tần Cối không? Trương Lục Vĩ chửi rủa trên điện thoại. Võ Tòng có vẻ bối rối. Ngay bây giờ, Tần Cối đến chỗ tôi cùng với người của anh ta để tìm rắc rối. Thậm chí tôi còn bị mắng, tát và yêu cầu không can thiệp. Nam chính thấy có lỗi vì đã liên lụy đến Trương Lục Vĩ. Võ Tòng nói là hôm nay có xảy ra xung đột với Long đại ca. Trương Lục Vĩ nói rằng Chu Long là thuộc hạ của Tần Cối. Lục Vĩ hỏi Võ Tòng, có nhớ lần trước Tần Cối phái người tới cửa hàng nướng đập phá không? Chu Đào là anh trai của Chu Long, họ đều là người của Tần Cối. Chu Đào từng là một giang hồ đường phố, nhưng bây giờ đã gia nhập nhà họ Tần. Nam chính không ngờ Chu Long là người của Tần Cối, chẳng trách hắn ta dám cho học sinh cho vay lãi cao, thì ra có Tần Cối chống lưng. Ông chủ Trương, tôi thực sự cảm thấy có lỗi với anh. Võ Tòng không ngờ chuyện ra thế này và muốn trả tiền thuốc men và còn mời Lục Vĩ đi ăn. Em trai, em đang coi thường anh khi nói vậy đấy. Việc tôi bị đánh là chuyện nhỏ. Tôi nghe nói về mâu thuẫn giữa em và Chu Long là vì một nữ học sinh. Tôi sợ mọi chuyện sẽ không kết thúc dễ dàng như vậy. Tôi biết Tần Cối rất rõ, cô gái đó có thể đang gặp nguy hiểm. Lúc này, Võ Tòng rất lo lắng cho con nhóc Bối Bối. Nhóm người đó đã mất lương tâm từ lâu. Hiện tại hắn đang làm đủ mọi việc ác dưới sự hỗ trợ của nhà Tần. Võ Tòng liền cúp máy, vội vã chạy sang nhà hàng xóm kiếm dì Vương và gấp gáp gõ cửa. Tôi là Võ Tòng. Dì Vương rất ngạc nhiên và lập tức chạy lại mở cửa. Có chuyện gì vậy Võ Tòng? Võ Tòng nói về việc Bối Bối có thể gặp nguy hiểm. Cậu nói gì? Bối Bối gặp nguy hiểm? Võ Tòng trấn an dì Vương và kể về cuộc điện thoại với Trương Lục Vĩ. Dì Vương rõ ràng đang hoảng sợ. Võ Tòng, tôi phải làm sao đây? Dì Vương gọi cho Bối Bối trước, yêu cầu con bé quay về nhà ngay lập tức. Dì Vương tâm trạng rối bời, bấm số gọi cho Bối Bối, gọi nhiều lần nhưng vẫn không liên lạc được. Dì Vương nắm chặt tay nam chính. Võ Tòng, Bối Bối không nghe máy. Có phải con bé đã bị những người đó bắt đi không? Tôi chỉ có một cô con gái. Nếu có chuyện gì xảy ra với con bé, tôi không muốn sống nữa. Võ Tòng suy nghĩ hồi lâu và nói. Chúng ta chỉ có thể đến cửa hàng điện thoại di động một lần nữa, xem có tung tích gì của Bối Bối không. Dì Vương lao vào cửa hàng điện thoại mắng xối xả con nhân viên. Con gái tôi đâu? Hãy nhanh chóng đưa con bé ra đây. Nếu có chuyện gì xảy ra với con bé, tôi sẽ sống chết với các người. Con nhỏ nhân viên dường như đã chuẩn bị sẵn tâm lý. Dì Vương cứ việc chửi, cô ta không ngại nghe. Cô đang nói về cái gì vậy? Tôi không hiểu. Dì Vương sắc mặt tái nhợt, lao tới túm chặt quần áo của con nhân viên. Con gái Bối Bối của tôi đâu? Đưa ra đây. Làm sao tôi biết con gái cô ở đâu? Người phụ nữ buông tay và đẩy dì Vương ra, nhìn chằm chằm dì Vương một cách dữ dội. Hãy đi ra ngoài ngay lập tức, đừng ảnh hưởng đến việc kinh doanh của tôi. Nếu không tôi sẽ gọi cảnh sát. Hai người phụ nữ lời qua tiếng lại. Nghe đến việc gọi cảnh sát, dì Vương càng mừng thêm vì chỉ có bọn tội phạm mới sợ cảnh sát. Tôi sẽ gọi cảnh sát để ngăn chặn các người làm điều ác, bắt hết bọn khốn nạn vô đạo đức. Ngay khi dì Vương lấy điện thoại di động ra, dì đã sẵn sàng gọi cảnh sát. Vậy thì tôi sợ bà sẽ không bao giờ muốn gặp lại con gái mình nữa. Nhỏ nhân viên nói. Cô đã làm cái quái gì với con gái tôi vậy? Hãy nhanh chóng đưa nó ra đây. Dì Vương vồ lấy nhỏ nhân viên, cô ta cũng tức giận, định tát dì Vương. Lúc này Võ Tòng lao vào, đá vào bụng nhỏ nhân viên. Cô dám đánh dì Vương à? Lúc này, con nhỏ nhân viên đã nằm dài dưới nền nhà và ra sức mắng chửi Võ Tòng. Cô ta nói rằng Trương Lục Vĩ chẳng là cái thá gì cả, dựa vào đó Võ Tòng chỉ có đường chết. Không ai có thể cứu mày. Võ Tòng không muốn đôi co với con nhỏ nhân viên nữa. Anh ta chộp lấy con dao tiến tới, đôi mắt lạnh lùng. Nữ nhân hoàn toàn hoảng sợ. Ngươi muốn làm gì? Ta là phụ nữ của anh Long. Cho cô một cơ hội cuối cùng. Bối Bối ở đâu? Nam chính Võ Tòng lúc này quá tức giận, cặp mắt đỏ ngầu, trông thật đáng sợ. Đừng tưởng tôi sợ. Đó chỉ là điều vô nghĩa, tôi sẽ phá hủy khuôn mặt của cô trước. Nói đến đó, Võ Tòng sải bước tới, tay trái nắm tóc ác nữ, tay phải cầm dao và cứa nhiều nhát vào mặt cô ta. Đừng rạch mặt tôi, Bối Bối đang ở câu lạc bộ Thẩm Thanh. Người phụ nữ sợ hãi đến mức sắc mặt tái nhợt, buộc miệng nói ra tên câu lạc bộ. Võ Tòng thấy cái tên câu lạc bộ nghe quen quen. Đây chẳng phải là nơi mà Ngọc Trinh đã đưa mình đến hay sao? Ông chủ hộp đêm là Tần Cối. Tốt nhất cô đừng nói dối tôi. Võ Tòng buông ác nữ ra và quay lại nói với dì Vương là anh ta biết nơi này, hãy nhanh đến đó. Bước ra khỏi cửa hàng điện thoại di động, dì Vương hỏi nam chính. Võ Tòng, vừa rồi tôi sợ cậu rồi. Cậu thực sự dám rạch mặt cô ta à? Võ Tòng nói rằng anh ta chỉ hù dọa con nhỏ nhân viên thôi, chứ không dám rạch mặt cô ta đâu. Nếu cô ấy không nói gì, thực sự thì tôi cũng không dám rạch mặt cô ấy. Giỏi lắm. Chẳng bao lâu hai người đã đến câu lạc bộ Thẩm Thanh. Bối Bối tới đây à?
Đúng vậy, nhưng bên trong nó lớn, tôi em rằng sẽ không dễ dàng tìm thấy bối bối. Dù thế nào đi nữa, tôi phải tìm được con gái tôi. Nói xong, dì Vương bước vào không chút do dự. Cô hỏi nhân viên có thấy bối bối không? Đương nhiên là không có câu trả lời. Võ Tòng kéo dì Vương vào góc khuất. Dì Vương, chúng ta phải nghĩ cách khác. Hỏi họ chỉ lãng phí thời gian mà thôi. Lúc này, dì Vương tâm trí rối bời không biết nên làm sao và hỏi ý kiến Võ Tòng. Đầu tiên chúng ta phải nghĩ đến mục đích của họ khi đưa bối bối đến đây là gì. Có cần thiết phải nói thế không? Những con thú đó chắc chắn muốn bắt nạt bối bối. Cô bé chỉ mới 15, 16 tuổi. Đang nói chuyện, dì Vương lại bật khóc. Tất nhiên trong lòng Võ Tòng biết mục đích của Chu Long. Võ Tòng chỉ sợ dì Vương sẽ không chịu nổi. Chu Long mang bối bối tới đây, nhất định là để làm hài lòng Tần Cối. Võ Tòng biết văn phòng của Tần Cối ở tầng 4 nên hai người lên đó để kiểm tra tình hình. Ngay khi hai người vừa ra khỏi thang máy, Võ Tòng nhìn thấy một nhóm người mặc đồ đen và thuộc hạ của Chu Long là Tiểu Lục Tử. Võ Tòng đã đoán đúng nơi giam giữ bối bối, nhưng muốn cứu bối bối trong lãnh địa của Tần Cối quả thật là khó khăn. Điều này dường như là không thể. Sau khi đắn đo suy nghĩ, Nam Chính gọi điện cho Trương Lục Vĩ. Võ Tòng phải nhờ anh ấy giúp đỡ về vấn đề này. Không ngờ Trương Lục Vĩ lại im lặng nghe điện thoại. Võ Tòng biết anh ấy sợ Tần Cối. Bối bối chắc chắn đang ở trong phòng đó. Nhưng tất cả họ đều ở đây. Chúng ta yếu đuối, tôi sợ sẽ khó cứu được bối bối. Lời của Võ Tòng vừa dứt, dì Vương trực tiếp lao ra ngoài. Đồ cặn bã. Hãy nhanh chóng đưa con gái tôi cho tôi. Lúc này Võ Tòng cũng lao ra. Con chó cái đó đến từ đâu? Tiểu Lục Tử cau mày. Bà ta chính là mẹ của bối bối. Bà ta đến đây để đòi người. Không ngờ các người lại tìm được nơi này. Nó thực sự nằm ngoài sự mong đợi của tôi. Ở đây không có Triệu bối bối. Hãy ra khỏi đây nhanh chóng. Nhưng Vương Nghị lại không nhìn thấy con gái. Dễ gì dì ấy bỏ đi. Bà bất chấp nguy hiểm chạy tới phòng làm việc của Tần Cối và nhóm người mặc đồ đen ngoài cửa. Tất nhiên sẽ không cho dì Vương vào. Một số người đã ra tay và ngay lập tức khuất phục dì Vương. Cùng lúc đó, cửa văn phòng mở ra. Chu Long chậm rãi từ bên trong đi ra. Chuyện gì đã xảy ra thế? Lại là mày à? Khoảnh khắc ánh mắt Chu Long chạm vào mặt Võ Tòng, trong nháy mắt tràn ngập sát khí.